làm gì đấy? Đang đun bếp à? Ngồi đây anh ơi. Anh ngồi đây. Đun bếp này làm gì? À, Ô, đun thịt mà cái làm này gì đó. thịt như kiểu thịt lợn à? Vâng. Ủa thế à? Làm này làm kiểu gì thế này? Cái này hun khói à? Thịt phun khói đây anh. À thế à? Ủa, nhưng mà hun khói bếp này nó làm sao ăn được? Ngon mà anh, chẳng qua là anh chưa ăn hôm nào em Ủa thế à? nên ăn, em làm cho anh ăn thử xem. À, Ngon thế à? lắm anh ạ. Thế nhưng mà hun kiểu này là mình phải đun bếp suốt ngày à? Đun bếp suốt, đây là nó đã vàng thịt rồi Ủa này. thế à? Nó bắt đầu hơi ngả màu này. Ừ. Thế nhưng mà hun này có lâu không? Cái này mấy chắc phải tuần đấy anh ạ. À. Vâng. Cái này mình khi nào ướp mà khi nào thì được? Hun kiểu này khi nào thì được? nó phải hơn tuần, Ủa thế à? tầm 5-6 ngày nữa mà mình hun được chuẩn ấy thì Thế 4-5 mà ngày thôi anh ạ. Mình phơi các bếp này liệu nó có khô hết thịt không? Khô mà anh, khô xong rồi mình nấu ướp gia vị, hạt tiêu. Tức là cái thịt này chắc phải treo lâu đấy em nhỉ? Tầm 4-5 ngày anh ạ. Nếu À, mà thế đun tốt, đun lửa tốt thì nó chỉ 4-5 ngày là ngon. Ồ thế á? Vâng. Thế nhưng mà treo này là nếu mà không có lửa liên tục anh sợ còn nhiều con đối tác khác nó chui vào đấy. Vâng, anh ơi, anh ngồi xuống, ngồi xuống. Thôi đâu, cứ kệ. Thế nhưng hun khói này là lúc ăn nó không ám mùi khói lắm ấy. Không có mùi khói đâu. Hôm nào mà khoảng tuần ấy, ăn được thì em nấu cho anh ăn. Thực ra mà nói là anh chưa được ăn bao giờ. Cho nên anh mới hay hỏi nhiều ấy. Vâng. Thế nhưng cái này ướp là trước khi làm em ướp những cái gia vị gì đấy? Gồm có một ít rượu này, với lại em cho hạt tiêu với lại hạt dổi thôi. Vâng. Thế à? Bóp nước thơm, ngả màu nó thơm thì mình treo này thì nó đỏ lắm. À thế à? Nếu mà chín thì mình thái nó đỏ nó thơm. Lúc này mình thái ra xong rồi cho hành hoặc tỏi thì nó ngon hơn đấy. À. Thực ra mà nói là thế em kể như thế bảo là ăn nó ngon lắm, thế nhưng thực tế anh chưa ăn bao giờ cả. Ở nhà anh đã làm này bao giờ đâu, không biết gì đâu. Ở nhà thịt anh mổ ra hoặc là mua ở ngoài chợ về toàn để tủ lạnh. Em thì không có tủ lạnh thì em phải treo như thế. Tết đấy anh. Thế là treo này Tết cũng được. thì Tết thì chúng em thì nhà ai cũng có thịt treo. Vâng, ở miền núi ấy anh. Vâng. Thế là treo mỗi thịt thôi à? Thế còn xương chết rồi là lòng không treo đâu anh? Lòng treo nó hỏng mất anh ạ. Lòng nó ra ướp được. Thế này mới. Đấy cũng chỉ vì không biết là anh mới hay hỏi ấy. Ai treo lòng. Được rồi, thế hôm nào thịt này được là có thể được là em làm cho anh ăn thử. Chưa ăn bao giờ đâu. Anh ăn mấy bữa. Ăn thử xem thì biết được, chứ nó không nhìn không như thế đã thấy có mùi thơm rồi em ạ. Nó là màu nhanh lắm. Thế em một mình sao em treo nhiều thịt thế? Có mỗi mình ăn thì sao hết rồi? Treo để ăn dần anh ạ, như kiểu tích trữ lương thực ấy anh. Okay. Thế cũng để được lâu thế cả? Không được khô hết thì mình sẽ cắt xuống gói vào cái giấy sạch, giấy trắng ấy. Xong mình cất đi. Bảo quản ấy. Bảo quản để bữa thì mình sẽ luộc nó sạch sẽ đi, xong rồi thái thật mỏng, xào qua. Nếu không thì mình luộc ăn cũng được. Vâng. Luộc nó thơm mà nó ngon lắm. Cũng may là cũng được công tác ở trên này anh mới tới này mới được ăn cái thịt này một lần đầu ấy. Mấy hôm anh mãi bận đấy, đến ra không đến đây được, hôm nay mới đến chơi. Thế em sắm Tết đến đâu rồi? Một mình em thì có sắm cái gì, mình em cách ăn thì có cái gì đâu mà mua nhiều. Dẫu sao chăng nữa, rau ở trong vườn. Dẫu sao chăng nữa cũng là cái Tết em. Vất vả cả năm trời rồi sắm cái Tết cho nó. Hay là anh gắn Tết với em mời. Từ đâu có thấy mời bao giờ đâu. Hôm nay chẳng qua là anh nhẹ miệng anh đặt vấn đề trước. Rồi thế thì cứ biết thế đã nhỉ, em cứ chuẩn bị Tết đi.
thầy nó thích ở chỗ này này. Ngoài cái thời gian công tác ngoài đồng ra để được đun bếp suốt ngày thích nhỉ. Vừa hun được thịt vừa được sưởi ấm, thích thế nhỉ. Thế là em có dự kiến đón con gái về bao giờ? Có Khoảng bao giờ? 27 nghỉ lên. 27 trở về à? Ai đi nhỉ? Ai để đây nhỉ? Sưởi này ấm em nhỉ? Nọ thế em ốm này thấy đỡ nhiều rồi. Đỡ rồi. Ủa, hôm đến hồi em làm ra nó quá. Nhìn thấy mặt cũng xanh sao xong rồi ho sặc sụa. Không khỏe nữa. Cũng may là còn kiên trì uống thuốc. Vừa đun bếp vừa nhìn vịt bơi thích thế nhỉ? Nắng ấm thả ra ấy. Đấy. Đấy em cứ ở đây ngồi vừa ngắm cảnh vừa đun bếp này thịt treo này nó nhanh khô lắm. Đun bếp nó phải đun đều anh ạ. Thế nhưng mà không đun đều đun bếp này á là phải chân tay nó hay nhọ lắm đấy mẹ. Đấy mặt nhọ này, bạn ấy chắc phải sờ lên mặt này. Nhỏ anh. Nhọ mà. Anh lau em đi. Được rồi, hết rồi. Nhọ cái ăn cũng chưa hết đâu mà. Ít nhưng mà mờ như chưa cắt sạch được. Được rồi. Bếp nhỏ này. Quay cái này. Nhưng mình tranh thủ cái lấy củi rồi đi tiếp thì cho nó đủ nhiều. Mấy hôm nay em cũng thấy vắng mặt anh ấy. Thấy đến anh đi công trường hay là làm gì anh? Vừa rồi nói chung là
cái công việc chính ở trong công trường thì Thu Thiết nghỉ rồi, để sang năm đấy anh nhận tiếp thôi. Thế nhưng mà là sau khi nghỉ lên công trường đấy là anh lại tranh thủ về nhà, kiểu mình đi vắng lâu ngày ấy, thì về nhà dọn dẹp nhà cửa mất mấy hôm. Thế xong rồi là công việc cảm thấy ổn ổn thì anh lại quay lại đây xem em có cái việc gì thì anh lại giúp. Vừa rồi thì em cũng đón nấm về, thế là hôm đấy hai mẹ con thì lại thấy cháu Thiện lại điện chơi với em anh ạ. Thế à? Vâng. Chắc là anh cũng chưa biết là cháu Thiện đâu. Chưa, anh chưa biết đâu. Trước em thì cũng chưa mang, bởi vì là mẹ mất rồi, bà ngoại mất ấy. Thế bố nó thì đi làm ăn xa, thế vừa rồi em đón được mấy tháng thì bố nó lại biết là em đón. Vâng, bố lại xin bảo thôi bố con thì về làm nhà gần đây anh ạ. Mà nếu về làm nhà gần đây thì em mới nhất trí cho đón, mà đón con đi thì nếu đi xa chưa có chỗ ở thì em cũng không yên tâm. Thế bố nó cũng xây nhà xây cửa rồi, cũng vừa rồi Thiện về bảo bố con thì xây nhà cũng sắp xong rồi. Thế cháu lớn chưa? Cháu cũng lớn rồi anh ạ, 10 tuổi rồi mà. Cháu ngoan lắm. Tuyệt vời. Đấy, thế em được cả hai, kêu mang được hai cháu nào cũng đều ngoan, tuyệt vời. Anh bởi vì anh gặp mỗi cháu Nấm thôi, thế nên ra là đấy cái hôm gặp đến giờ là anh cảm thấy rất là quý nó, bởi vì được cái cháu nó lại dễ gần gũi em. Được cả hai cháu đều ngoan. Tuyệt vời. Hôm nay anh có chút thời gian, đại khái là thời gian ngồi cũng được một tí. Cái ý của anh là đang từ giờ đến Tết thì vẫn còn thời gian ấy. Thì như vừa rồi anh đã đặt vấn đề với em ấy, thì sau khi mình ổn định cái nhà ở trên rồi thì bây giờ còn cái đường xuống ao này nó dốc như thế, nên như hôm nọ anh nói chuyện ấy, thì trời tạnh giáo như này không sao, nếu mà trời mưa đi lại nó hơi khó khăn, nó trơn. Thế nên ra là theo ý của anh là anh định làm từng bậc như kiểu cầu thang ấy. Đấy, thế xong với lại là hai bên cạnh thì mình dùng bằng cây tre thôi. Mình làm như kiểu cái tay vịn cầu thang ấy. Đấy, em xem có hợp lý không? Vâng, nếu mà anh mà làm được như thế thì tốt quá. Đấy, lại nó cũng thuận tiện đấy anh. Miễn sao là em nhất trí, em nhìn thấy như thế em nhất trí thì anh em mình cùng nhau kết hợp làm. Thế nhưng mà bây giờ lại khó khăn nhất là cái vật liệu em ạ. Vật liệu thì cây nhà em có nhiều đấy, anh xem chung quanh bờ ao thì nó có thiếu cây đâu. Chặt thì đơn giản vậy nhỉ. Vật liệu chẳng qua là em thực ra là em cũng một mình, em cũng không có thời gian làm ấy. Em còn tất cả các việc trang trại nữa. Thì anh bảo là thôi còn ít thời gian thì bảo là có thời gian lúc nào thì giúp em lúc đấy. Thế thì hay là mình bố trí, bây giờ vẫn còn thời gian ấy. Trời vẫn còn sáng này là mình tranh thủ đi chặt tre đi nhỉ? Em mình đi chặt. Tiến hành luôn em nhỉ? Nhỏ này. Quay cái này.
Cái này nhá. Tiền không đó. Anh mình làm cái lan can chạy dọc xuống đây ấy. Từ trên này xuống dưới này đấy, để lúc mình đi xuống là mình bám vào cái lan can đi ấy. Hai bên hai cạnh. Cả hai bên. Thế là ý em đang bảo mình làm thẳng thế này, làm thẳng từ góc sân kia ra đây hay là như nào? Thẳng ra đây. Làm thẳng nhá, làm thế này nhá, làm thế này nhá. Thế nhưng mà là cái cao ấy thì ý của anh đang bảo là đây cái này cái bên dưới đấy, tầm này. Theo ý của anh ấy, nếu mà làm hết cây này thì nó cao quá em ạ. Đấy, với anh đang bảo là cây bên dưới mình đặt ở chỗ này, xong cây bên trên đặt ở này. Này mình xuống Được chứ? Em thử bám thử. Đấy, được không? Tầm đấy nhỉ? Xuống thêm một tí. Tầm này nhá. Miễn sao em đi lại nó gọi là mình vừa tầm ấy.
Rồi rồi được rồi. Đấy, bạn đấy mình ướm cái kia là nó theo cái cây này đấy em ạ. Thì bây giờ mình cần dùng cái mẫu này để cho nó là cái mặt bên trên ấy, để cho nó nhẵn, cho mình quét ngay bên dưới này. Đấy, nó đút tre vào. Thế xong rồi bên dưới này là mình chôn đến khoảng này. Đấy, tầm này nó được gần 40 phân rồi, tầm mình chôn tầm 40 phân chắc được. Cái cưa để đâu rồi nhỉ? Cái ở anh, Đấy, em tìm. Cưa đâu nhỉ? Em nhớ dấu khi anh đặt bút viết những dòng này, lòng anh chiếu nặng những cảm xúc mà có lẽ cả đời này anh cũng không thể diễn tả hết. Anh biết rằng khi em đọc được lá thư này, anh đã không còn ở đây nữa. Anh xin lỗi em vì đã không thể đối diện với em để nói những lời này. Anh nghĩ rằng viết thư là cách duy nhất để có thể giải thích mọi thứ trọn vẹn. Anh biết trong thời gian qua em đã chịu quá nhiều đau khổ. Những lần em phải chịu đựng hy sinh, tất cả đều là lỗi của anh. Anh đã không thể là chỗ dựa vững chắc cho em, không thể mang đến cho em một cuộc sống hạnh phúc. Anh cũng cảm thấy nhẹ lòng khi nhìn thấy một người đàn ông khác đã quan tâm và giúp đỡ cho em. Anh hy vọng anh ấy sẽ đem lại hạnh phúc thực sự cho em. Chúng ta chưa chính thức đăng ký kết hôn, nên việc anh rời xa em cũng đơn giản và dễ dàng. Anh để lại đây một số tiền trong thời gian qua anh đã gom góp được. Anh mong rằng số tiền này sẽ giúp em trả bớt phần nợ nần mà anh đã gây ra. Anh mong rằng từ nay em sẽ sống hạnh phúc. Hãy để người đàn ông đó mang đến cho em những gì anh không thể làm được. Anh sẽ rời đi vì muốn giải thoát cho cả hai chúng ta. Em ơi, cái cưa đâu? Sao đấy? Có việc gì đấy? Anh Phong anh về anh ạ. Anh để lại thư đây này. Có khi anh chưa đi xa đâu. Để em đi xem đi. Em ơi, em đi đâu đây? Anh Phong ơi! Anh Phong ơi! Anh Phong ơi! Anh Phong ơi!
em xứng đáng có một cuộc sống tốt đẹp hơn, một người đàn ông tốt hơn, một tình yêu không bị gánh nặng nợ nần và đau khổ. Anh sẽ cố gắng sống tiếp và làm việc để trả hết số nợ nần còn lại. Ở một nơi xa xôi, anh hy vọng em sẽ tìm được hạnh phúc thực sự. Cảm ơn em vì những gì em đã làm cho anh. Hãy sống thật hạnh phúc em nhé. Anh sẽ biết ơn và trân trọng những kỷ niệm đẹp mà chúng ta từng có. Tạm biệt em, anh Phong. Buồn thế, không tìm thấy chú ấy à? Không. Thế tìm không thấy chú à? Không. Anh chỉ để lại tiền với thư. Thế thì à? Thôi em ạ, thôi đừng buồn nữa. Dẫu sao chăng nữa chú cũng đang đi làm ăn để kiếm tiền ấy, thì chắc ấy chú chỉ để tranh thủ một lúc rồi chú đi thôi. Chú lại đi làm tiếp mà, rồi sau chú lại về với em mà. Anh ấy nói rõ trong thư, anh ấy bây giờ anh đi, anh không bao giờ anh về nữa. Thế à? Thế là trong thư anh chú ấy cũng nói rõ vậy rồi. Anh chỉ phải đi tìm tiền để trả nợ, bớt nợ, phần nợ của anh rồi trả nợ cho em. À, dạ. Thôi em ạ, dẫu sao chăng nữa vợ chồng cũng do cái duyên cái số. Tất nhiên là ban đầu người ta cũng không nghĩ vậy, thế nhưng mà là đến một cái thời điểm nào đó thì tất nhiên là người ta sẽ nghĩ theo cái chiều hướng của người ta. Thì thôi thì dẫu sao chăng nữa thôi. Bây giờ mình đã về trang trại rồi em ạ, mình nên củng cố lại, không an tâm tư tưởng đi. Buồn lo nghĩ chẳng giải quyết được gì đâu em ạ. À em ơi, con mang chú chưa đi đâu xa đâu,
Để anh gọi lại xem cái số hôm nọ anh vừa gọi ấy. Để anh tìm xem. Ở đấy, số máy anh vẫn còn hôm nọ gọi anh lưu trong máy đây mà. Anh gọi xem. Đấy, số điện thoại đây rồi. Anh gọi xem. Vẫn không gọi được em ạ. Chắc cái chú đấy lại thay số máy hay sao ạ? Không gọi, không liên lạc được. Anh ơi, anh ấy mang về cho em 30 triệu đây ạ. Anh ơi, Yeah. cái số tiền này thì anh cũng viết rõ trong thư. Anh bảo là để cho em số tiền này để trả nợ thì em cũng gửi cho anh. Tất nhiên là số này không đủ được đâu anh ạ. Anh thì bọn em thuộc trang trại nhưng mà không đủ được. Cái số này chỉ là 30 triệu thôi thì anh cứ cầm tạm cho em. Để em sẽ thu xếp dần dần thì em gửi nốt cho anh. Thưa em ạ, cái số tiền này theo như em nói như thế là theo như ý anh ấy thì chú đã đem về cho em rồi. Thì em mới theo ý anh ấy là em mới về trang trại ấy, thì mình còn thiếu đủ thứ em ạ, còn phải đầu tư rất là nhiều thứ. Thôi thì em cứ giữ đấy rồi mua con gà, con vịt sắm lên, nói chung là tất cả các thứ đều phải sắm từ đầu hết em ạ. Thế cho nên là theo anh thì thực ra mà nói thì bảo thiếu không thì anh cũng chưa cần thiết lắm. Thì em cứ cầm đấy để em đầu tư vào cái trang trại đã. Thôi trước mắt bây giờ mình cứ ổn định được cái trang trại đã. Thế còn là số tiền này thì em đừng có lo nghĩ gì nhiều. Anh ơi, anh Phong anh đã nói rõ trong thư rồi là lấy cái số tiền này để trả nợ ấy. Anh thì thôi để em gửi anh, bởi vì gà vịt thì em cũng còn một ít tiền thì em cũng đã mua được một ít rồi. Thì cái này em trả nợ bớt đi anh ạ, nếu không thì tiêu vào thì em lại không tìm đâu được thì trả nợ cho anh. Thì cái này nó cũng không đủ được đâu, có 30 triệu thôi, nhưng mà em sẽ gom góp để trả nốt cho anh. Không sao đâu em ạ, em đừng có nghĩ vậy. Em còn nhiều thứ rất nên phải mua sắm phải làm. Thế đâm ra là theo ý anh ấy. Thôi thì dẫu sao chăng nữa thì anh đi mọi lần anh đi giúp người khác thế thôi. Thì anh có bao giờ anh đòi ngay đâu. Thì tất nhiên rằng là tiền thì ai chả thiếu. Thế nhưng mà ở cái chỗ thôi thì cái hoàn cảnh của em như thế thì em cứ giữ lấy để mình chi tiêu vào các cái việc cần thiết trước mắt đã. Còn anh thì công việc anh vẫn còn, thì nói chung là cái đồng tiền thì anh chưa cần thiết lắm đâu. Không, bây giờ em bảo này anh ạ, cái này thì em vẫn gửi cho anh, còn cái nào nó ra cái đấy, còn lúc nào em có bí không có thì lúc này anh cho em thì nó lại khác, còn cái vay thì phải trả anh ạ, ý là như thế, nó cái gì nó ra cái đấy anh cứ cầm lấy cho em gửi ạ. Thế nhưng mà anh cầm số tiền này thì từ mai đi đến anh đến đây anh đến giúp em thì anh chẳng có mặt mũi nào nữa, đâm ra là vừa cho em vay được có vài hôm chứ anh lại lấy lại luôn, đâm ra còn anh còn giúp em nhiều thứ mà, anh còn giúp em cái khác, còn cái vay quan điểm của em ấy, cái vay là trả, ý là như thế, còn không phải là em vẫn còn thiếu anh mà, đã đủ đâu. Thôi anh cứ cầm cái này, bởi vì anh Phong anh nói rõ là trả nợ thì em phải trả nợ, anh thông cảm cho em. Thôi anh cầm cho em đi, bởi vì là cầm cho em để em cũng đỡ phải suy nghĩ nhiều, cũng trả được bớt chút nợ ấy. Tất nhiên là chưa đủ đâu, nhưng mà còn 20 triệu nữa thì em sẽ lo gửi anh sau. Thôi anh cầm cho em để em đỡ phải suy nghĩ. Thôi cũng đành vậy, em đã nói hết lời rồi thì anh cũng đành phải chấp nhận cầm được, chứ làm nào được. Thì ý anh là anh không muốn như thế đâu em. Vâng, em vẫn biết rồi, anh giúp rồi, em vẫn ghi nhận anh giúp em rồi, nhưng mà bây giờ anh Phong anh viết trong thư nói rõ thế, lấy về trả nợ thì em phải trả nợ, chứ em tiêu đi thì không được em ạ. Thôi anh cứ cầm cho em.